Mỗi câu chuyện là một góc đời thường. Nắng là tựa đề của câu chuyện ngày hôm nay, và cũng là tên của cô gái đã nói: Chúa không để tôi chìm trong mớ hỗn độn của thế giới này. Hào Muối thân mời chúng ta cùng nghe và suy gẫm. Tôi sinh ra và được nuôi dưỡng những ngày thơ ấu trong chùa. Năm lên 6, tôi còn nhớ mình nắm tay mẹ nhảy từng bước xuống những bậc cấp của ngôi chùa ấy để về thành phố, bước vào một cuộc sống hoàn toàn khác biệt. Có lần tôi hỏi mẹ: sao mẹ đặt tên con là Nắng? Mẹ nói: tại đẻ đau lắm, mẹ phải nhắm mắt lại. Mẹ nghĩ mẹ chết. Nhưng khi cơn đau đi qua, mẹ mở mắt ra, điều đầu tiên mẹ thấy là Nắng, rồi đặt tên con là Nắng. Mẹ yêu tôi nhưng lại rất nghiêm khắc và ít khi nói về quá khứ. Khoảng cách giữa tôi và mẹ lớn dần khi có người đàn ông lịch lãm bước vào cuộc sống của hai mẹ con. Tôi dường như có đủ mọi thứ tôi muốn, nhưng lại thiếu rất nhiều thứ tôi cần. Đó là sự gần gũi, thấu hiểu. Ngoài việc học ở trường, mẹ cho tôi học đàn, học vẽ, học bơi, học múa ballet. Mẹ kỳ vọng ở tôi nhiều lắm, nhưng tôi không đáp ứng được những kỳ vọng của mẹ. Tôi lớn lên giữa tiếng cãi vã xô xát giữa đêm khuya. Nhưng sáng dậy, tôi thấy mọi thứ vẫn bình lặng như chưa từng có gì xảy ra. Những lần tôi phạm lỗi hoặc làm mẹ thất vọng, mẹ không la đánh, nhưng trừng phạt tôi bằng gương mặt lạnh lùng, ánh mắt xa cách. Tôi luôn sống trong cảm giác mình là kẻ thất bại, dù là điểm số của tôi luôn nằm trong top 3 của lớp. Dưới vỏ bọc của một đứa con gái cứng cỏi là một trái tim yếu ớt, tổn thương. Tôi thường xuyên thấy ngột ngạt, khó thở. Tôi muốn đập phá và làm đau chính mình. Những lúc như thế, người giúp tôi không phải là mẹ, nhưng là người đàn ông của mẹ. Ông ta an ủi, cảm thông cho tôi tất cả những thứ tôi cần. Nhưng rồi một ngày, ông lấy đi của tôi tất cả. Tôi không còn gì kể cả tình yêu của mẹ. Cuộc sống tôi là địa ngục. Giữa ba chúng tôi, ai cũng có một vỏ bọc rất dày để tự bảo vệ mình. Tôi sống ở một nơi mà ai nhìn vào cũng nghĩ là hoàn hảo, nhưng tôi luôn muốn thoát ra khỏi đó. Tôi chán ghét mọi thứ và ước gì mình biến mất khỏi thế giới này. Năm tôi 17 tuổi, mẹ và người đàn ông của mẹ đưa ra một giải pháp để tôi không trở nên điên loạn. Họ đẩy tôi đi du học. Tôi ra đi với tất cả lòng căm giận thay vì biết ơn, và tự nói với mình rằng dù có chết tôi cũng không bao giờ trở về chốn này. Trong môi trường mới, tôi lao đầu vào học hành rồi làm thêm. Tôi muốn chứng minh mình có thể sống tốt mà không cần mẹ. Tôi nỗ lực làm mọi thứ để quên đi cay đắng, uất hận rằng mẹ đã sinh ra tôi mà không có cha, đã đem tôi vào chùa, đã nuôi tôi lớn lên mà không có ý niệm gì về tuổi thơ hồn nhiên, và đã để cho người đàn ông của mẹ cướp đi thứ quý nhất của tôi. Mỗi lần nhận được tiền mẹ gửi, tôi nghĩ đây là tiền mẹ bù đắp cho những bất công mà tôi phải chịu. Đây là trách nhiệm, không phải tình yêu. Tôi trở nên vô cảm trước những lá thư, tin nhắn từ mẹ. Nhiều năm đi qua, tôi đạt được những thành tích mà nhiều người ao ước, nhưng sâu thẳm trong tôi là một khoảng trống đáng sợ. Tôi muốn tìm hiểu về những bí ẩn trong tâm linh, nhưng không muốn tin một tôn giáo nào cả. Tôi chỉ tin vào bản thân. Nhiều lúc thấy mình như khúc cây, phiến đá. Mọi thành quả không làm tôi vui, mọi lời khen chê tôi chẳng màng. Tôi thường nhớ lại ngôi chùa khi tôi còn nhỏ, nơi có nhiều bậc tam cấp. Có một đứa bé gái nhỏ xíu cứ nhảy xuống bước lên một mình mà không ai bên cạnh. Tôi muốn trở lại đó để thoát khỏi mọi áp lực, buông bỏ mọi gánh nặng và để sống bình an. Nhưng đó chỉ là ước muốn. Rồi tôi tìm đến thiền, yoga,
New Age. Tôi trải bài Tarot, tham gia khóa học. Tôi tìm hiểu sâu và làm đố các kiểu, nhưng nó chỉ làm tôi dịu đi đôi chút những gào thét bên trong. Và rồi sau khi mọi thứ đi qua, bất an vẫn còn đó. Một buổi tối tôi nhận cuộc gọi từ người bạn đã 2 năm không gặp. Muốn xem phim ngoài trời ăn bắp rang không? Ở đâu? Tôi hỏi. Thì nói rồi, ngoài trời chứ đâu. The Passion of the Christ. Thực lòng tôi không hào hứng xem phim, nhưng vì muốn gặp bạn nên chúng tôi hẹn nhau. Và điều không thể ngờ là cuốn phim ngoài trời hôm ấy đã đánh động vào trong nơi sâu thẳm nhất của lòng tôi. Sau ngày ấy, tôi bắt đầu tìm hiểu về Kinh Thánh, một cuốn sách đặc biệt chẳng từng giống bất cứ cuốn sách nào tôi đã đọc qua. Tôi nghiền ngẫm về cuộc đời Chúa Giêsu. Qua từng trang, lời Kinh Thánh như những viên gạch đã xây sửa lại tâm lòng đổ nát của tôi. Chúa trở nên rất thật, rất gần gũi và sống động. Khi tư tưởng bề bộn trong lòng tôi, thì sự an ủi của Chúa làm cho linh hồn tôi vui vẻ. Linh hồn tôi nghỉ an nơi một mình Đức Chúa Trời. Sự cứu rỗi tôi từ Ngài mà đến. Đó là những câu Kinh Thánh tôi rất thích. Phải, Chúa chính là điểm tựa tuyệt vời cho tâm hồn rệu rã của tôi. Tôi dẹp bỏ tất cả những gì thuộc về quá khứ, ăn năn về tất cả dại khờ mà mình đã làm. Rồi một ngày, Chúa chạm vào chính nơi tôi đã cố giấu bằng một câu Kinh Thánh trong Thi Thiên 139. Chính Chúa dựng nên tâm thần tôi, dệt thành tôi trong lòng mẹ tôi. Đây là điều tôi không muốn nghĩ đến. Tôi chỉ muốn phủ nhận mối liên hệ giữa tôi và mẹ. Nhưng lời Chúa nói, Ngài dệt tôi trong lòng mẹ tôi. Mẹ là người đã mang tôi trong mình. Từng nhịp tim của mẹ gắn liền với sự sống của tôi. Một thứ gì đó vừa sáng lên như nắng, như là tên mẹ đã đặt cho tôi. Lần đầu tiên sau nhiều năm, tôi viết thư cho mẹ giữa đêm khuya và khóc. Tôi kể cho mẹ nghe rằng Chúa không để cho tôi chìm trong thế giới hỗn độn này. Và khi Ngài hành động, cuộc đời tôi trở nên đẹp đẽ. Tôi kể cho mẹ nghe, tôi như con chiên lạc, nhưng Chúa đã tìm thấy, Ngài đưa tôi về nhà. Và tôi mong sẽ có một ngày mẹ cũng tìm được con đường để trở về nơi thật sự là nhà. Ngày xưa ấy tôi thường kêu hãnh thích làm theo ý muốn, đi theo lối riêng bao lần cứu Chúa yêu thương buồn. Từ khi thấy bóng thập tự giá, Chúa đâu nhục thấy tôi, lòng tan vỡ hết tánh tình xưa Chúa ngự trong tôi. Tôi nghe êm dịu thay lúc biết thuận theo ý Chúa, tâm linh thoát vui chưa từng có trước đây bao giờ. Đời tôi xin dâng cho
xin share để bạn bè cùng nghe và nhấn nút subscribe để cập nhật được bài mới nhất từ Hạt Muối.